Cục cưng ơi. Dạ. Cục cưng kêu em hả? Mình quen nhau cả tháng rồi, không ấy cục cưng cho anh lụm cái nha. Mới có 1 tháng mà đòi lụm người ta rồi. Lâu lắm rồi. Thôi, em ngại lắm luôn á. Mà hồi nào giờ á, anh có lụm ai chưa? Em là lần đầu tiên luôn á. Vô rồi. Ok, vậy mình đi khách sạn nha anh. Thôi, đi khách sạn tốn tiền lắm. Anh biết ở đằng sau bụi chuối có một chỗ lý tưởng lắm. Ai ố thì mà